Chào các bạn. Chúng ta tiếp tục chuyển sang clip thứ 8 trong series về Astro Plus. Đó là chức năng phòng thủ, một chức năng tuyệt hay. Chức năng phòng thủ được chia thành hai mảng tách bạch. Thứ nhất là mảng bảo vệ. Mảng này có nhiệm vụ thực hiện đồng thời 3 hành động khi sự kiện xuất hiện. Ví dụ khi phát hiện thấy đối thủ đang tấn công mình bằng một skill có trong danh sách thì nó sẽ tự động trang bị đao khiên, đồng thời bơm máu tím nếu máu dưới 90%, cuối cùng là tự động kích hoạt búp thủ. Thứ hai là mảng dị trạng. Mảng này sẽ thực hiện đồng thời từ 3 đến 5 hành động khi sự kiện xuất hiện. Ví dụ khi phát hiện bị dính tan rã thì nó sẽ tự động hóa giải dị trạng, đồng thời kích hoạt búp thủ và mana shield nếu chọn, đồng thời kích hoạt bơm máu và đao khiên để thủ. Mình dành chút thời gian để demo nhé. Bấm nút Start. Ủa, sao con Red bị dính skill rồi mà không thực hiện các chức năng phòng thủ vậy nhỉ? Nhầm rồi các bạn, phải chọn con Z để kích hoạt chức năng chứ. Lại nhé. Các bạn thấy nó trang bị đao khiên có nhanh không? Kích hoạt búp thủ rồi này. Bơm máu tím luôn rồi này. Đại khái thì nó sẽ thực hiện 3 hành động để thủ khi sự kiện xảy ra. Sự kiện là đối thủ tấn công mình bằng một trong những skill có trong danh sách đã được cấu hình. Các bạn xem kỹ một lần nữa nè. Lần này thì búp thủ đang hồi chưa xong. Ok, mình chuyển qua demo mảng dị trạng. Lưu ý, nếu các bạn chọn Pew thì nó sẽ không trang bị đao khiên, nó sẽ hóa giải bằng thuốc và ăn máu tím nếu máu dưới 90%. Còn nếu các bạn chọn Skill thì nó sẽ trang bị đao khiên, hóa giải và bơm máu bằng Skill. Có sự khác biệt rõ ràng trong cách bạn chọn hóa giải bằng Pew hay bằng Skill đó nhé. Nếu chọn Pew thì có thể vừa hóa giải vừa tấn công được luôn. Nên chọn một loại Pew hoặc Skill để hóa giải thôi, chứ thấy nhiều bạn quất cả hai tùy chọn luôn, kiểu như chọn hết cho chắc ăn hay sao ấy. Mình demo nên mình chọn cả hai loại để hóa giải. Với lại server này không có Pew đen, nhưng mình vẫn chọn để nó ăn máu tím. Ok, vào game thử. Lúc cần dính dị trạng thì mãi không chịu dính. Đó, các bạn thấy nó thực hiện cùng lúc 6 hành động: búp thủ, trang bị đao khiên, bơm máu tím, bơm máu bằng skill, hóa giải bằng skill, hóa giải bằng Pew nếu có Pew. Thôi cứ tạm thế đi, giờ mình chuyển qua hướng dẫn cấu hình. Bấm nút tạo mới. Nó sẽ tạo một bộ dữ liệu mới. Bấm nút cập nhật đao khiên. Vì đang trang bị đại đao nên nó cập nhật đại đao. Phải vào game trang bị đao khiên cho nhân vật rồi ra đây bấm lại.
bấm nút. OK, đã cập nhật đao khiên. Còn đây là nút bấm để liệt kê danh sách các skill hóa giải dị trạng. Bấm nút. Nó in ra tất cả skill hóa giải dị trạng vào nhật ký. Sau đó bạn chọn lấy một skill trong này để cấu hình. Lưu ý, để chọn đúng skill cần hóa giải thì phải biết so khớp thông tin trong nhật ký với tên server name trong này, chứ chọn bừa là không được đâu nhé, các thánh. Còn đây là các kiểu bị dính dị trạng, chọn để nó hóa giải. Lưu ý, chọn ít thôi, chứ chọn nhiều thì nó hóa giải liên tục, khi đó làm gì còn thời gian đâu mà đánh đấm người ta. Mình demo nên chọn hết. Vẫn nhắc lại, chọn Pew nếu muốn vừa hóa giải mà vẫn tiếp tục tấn công đối thủ. Mình chọn Pew để test. Bấm lưu. Vào game test thử. Mình đánh cho con rết tụt máu cái đã, chứ nếu máu vẫn để 100% thì chút nữa nó không ăn máu tím. OK rồi, bây giờ mình bắt đầu xịt nhé. Bị dính dị trạng rồi kìa. Đó, nó ăn máu tím rồi nhé. Nếu có Pew đen thì nó cũng ăn luôn. Nhưng không trang bị đao khiên. Nó chưa kích hoạt búp thủ vì mình chưa cấu hình búp thủ cho nó. Bấm nút sửa để nó nạp lại dữ liệu mới nhất. Giờ chọn hóa giải cả Pew và skill để test. Đó, trang bị đao khiên rồi. Bơm máu bằng skill và ăn cả máu tím luôn.
Bây giờ qua phần này để cấu hình trong tab bảo vệ. Bút thủ là các skill ở hang này nè các bạn. Chọn lấy một skill để cấu hình. Nhớ chuỗi Bloody Emperor để làm từ khóa tìm kiếm. Bấm nút tìm kiếm. Copy tên server name của skill, sau đó dán vào đây. Các bạn nên để ý chữ số đằng sau tên server name, nó phản ánh cấp độ skill đấy nhé, cực kỳ hữu ích để nhận diện skill. Ok, bây giờ mình cấu hình một skill của đối thủ nhé. Chọn skill này của con Black để cấu hình. Các bạn thấy số 1 chưa? Vậy nên chắc chắn tên server name của skill này phải có số 1 ở cuối. Để tìm skill của đối thủ thì phải vào menu cài đặt. Chọn tìm skill. Nhập từ khóa. Nó in ra rồi nè. Có số 1 ở cuối tên server name là đúng thêm thuộc tính cấp độ 140 và tên skill nữa. Nếu thấy trùng khớp thì chính xác luôn, không phải lăn tăn. Copy tên server name. Dán vào đây. Cho phép cấu hình tối đa 5 skill của đối thủ. Thử lại nhé. Các bạn để ý kỹ nè. Ok gà đen. Tóm lại thì cấu hình trong menu phòng thủ cũng dễ như ăn ớt. Các bạn để ý một chút là sẽ làm được. Vậy mình xin dừng clip tại đây. Chào thân ái và quyết thắng.